Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay mình khuyên nấu thêm một món canh bổ rẻ. Đó là canh bắp cải nhồi thịt nấu với lại cà rốt nè. Bây giờ mình sẽ cùng nấu nhanh một món canh ngon cho gia đình. Trên đây là thành phần nguyên liệu. Mình khuyên để anh chị em và các bạn nhìn qua để mình chuẩn bị. Mình có 500g thịt nạc xay hoặc là thịt bằm, hoặc là thịt chưa xay chưa bằm thì mình sẽ mua về xay hoặc là bằm ra. Và nhớ chọn cái thịt có mỡ một chút xíu để cho nó không có bị khô. Su hào hoặc là củ cải trắng cộng với lại cà rốt là nửa ký. 70g củ hành tím, hành lá với lại vài cái gốc ngò rí. Có ngò rí thì càng tốt, chút mình nêm canh. Ở đây là 250g cái xương heo và một cái bắp cải. Mình có tinh bột bắp hoặc là tinh bột khoai tây hoặc là tinh bột năng đều được. Bột nêm gà, muối, đường cát hoặc là đường phèn, nước mắm nè, tiêu. Nếu nhà có ăn bột ngọt thì mình cho thêm bột ngọt. 20g nấm mèo hoặc là nấm hương hoặc là nấm đông cô mình ngâm trong nước ấm cho nở. 20g bún tàu cũng ngâm nước ấm luôn. Mình nấu nước 2,5 lít tức là 10 cups. 15g đường phèn hoặc là 1 muỗng canh đường, 2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm, với lại 50g hành tím mình đập dập cho nó ra tinh dầu thơm. Đậy nắp lại và chờ cho sôi. Xương heo sau khi rửa sạch, anh chị em và các bạn ngâm trong nước nóng, tức là nước từ vòi khoảng 70 độ C. Mình sẽ xay gốc ngò chung với lại 15g hành tím hoặc là giã cũng được, sao cho nó thiệt là nhuyễn luôn. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê vuông đường, 2 muỗng cà phê vuông bột nêm. Nhà có ăn bột ngọt thì mình cho khoảng 1/6 muỗng cà phê. Mắm ngon 2 muỗng 30ml. Cho tiêu. Sau đó anh chị em và các bạn xay cho thiệt là nhuyễn. Nếu có cái xay thì mình cho hết thịt vô xay chung luôn, còn không có trộn rồi lấy tay mình bóp chung với lại 1 muỗng canh bột, tinh bột đó, lấy tay mình bóp. Chị em mình có cái có lớn lớn cũng có thể trộn được. Nấm sau khi ngâm nở mình rửa sạch, cắt bỏ cái cuống nấm, sau đó mình cũng xay nhuyễn luôn. Rồi cho chung vô hết. Bún tàu sau khi ngâm nở mình cắt nhuyễn ra khoảng 1 đốt ngón tay hoặc là cắt 1 cm thôi. Trộn chung hết. Sau đó mình nhồi lại. Nhồi càng lâu thì nó càng có cái độ dẻo dai. Rồi mình sẽ để trong vòng khoảng 30 phút. Tốt nhất là cho vào trong tủ lạnh. Khi nước sôi rồi thì lúc này mình mới cho cái xương vô nấu. Thường ngày xưa là hay trộn nước sôi, nhưng mà sau này mình khuyên học được là không nên trộn trong nước sôi. Ngâm trong nước nóng khoảng 70 độ C trong vòng 5 phút. Hoặc là chị em nào thích trộn nước sôi cũng được luôn. Nấu lên rồi mình vớt bọt. Để lửa nhỏ đậy kín nắp. Mình hầm trong vòng khoảng 15 phút hoặc là 20 phút. Anh chị em và các bạn có thể lấy cái dao rang cưa mình cắt tạo hình cho đẹp cũng được, hoặc là cắt tỉa hoa. Dày khoảng 5mm. Cà rốt cũng vậy luôn, có thể cắt tỉa hoa hoặc là cắt
dày khoảng 3 hoặc là 4 mm. Cà rốt nó lâu chín hơn là su hào, do đó mình sẽ cho nó nấu trước. Hành lá mình cắt một mớ nhuyễn, còn một mớ thì mình cắt khoảng 3 cm để chút mình nêm. Khi nước sôi, mình chuẩn bị thêm một cái thau nước lạnh để trộn cải cho nó mềm, chút nữa mình cuốn mới được. Mình trộn trong nước sôi rồi mình cho qua cái thau nước lạnh để cho cải nó giữ được cái màu xanh. Nước sôi mạnh. Khi cải héo mềm mình cho ngay vô trong cái thau nước lạnh liền. Cải này nó nhanh mềm lắm, thành thử ra mình chỉ cần mình cho vô trong vòng khoảng 1 phút. Sau đó vớt ra rổ, mình để đứng lên cho ráo nước. Có thể nấu với lại cải thảo cũng được luôn. Sau đó mình sẽ đặt cái lá lên như vậy. Tùy theo thích ăn ít hay là nhiều thì anh chị em và các bạn sẽ cuốn nha. Cũng như là tùy theo mình thích lấy cái cuốn này nè thì để, còn không thôi thì mình cắt ra cho nó mỏng ra cũng được, nhưng mà mình để thì ăn cho nó tốt. Rồi cuốn thôi. Có thể lấy hành hoặc là cái tăm mình xiên qua cho nó giữ lại, cho nó không có bị bung ra đó, như vậy nè. Rồi lần lượt làm cho hết. Rồi được 15 phút rồi. Mình cho cà rốt vô. Nấu khoảng 5 phút. Sau đó mình cho su hào. Rồi cuối cùng là cho hết cái cải vô luôn. Nếu không có tăm thì mình cột bằng chỉ. Còn cái thịt dư lại mình cho hết vô luôn. Rồi nấu cho đến khi chín, nhớ vớt bọt. Mình nấu không có đầy nắp để cho cải xanh. Sau khi chín mình cho hành, ngò. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu canh ngon. Và bây giờ xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Bắp cải chín ngon, vẫn giữ được màu xanh nè. Cà rốt mềm cũng vừa chín tới. Nước canh thơm ngọt. Miếng su hào cũng chín mềm. Cho người già, em bé đều có thể ăn được. Canh nóng hổi luôn.